Dù cho bạn là người lần đầu mới ghé qua hay có dịp về thăm lại, thì Cần Thơ luôn dành cho bạn những khám phá mới. Cần Thơ giống như sự phì nhiêu trong lớp phù sa sông Hậu, cái thay đổi bất chợt của nắng mưa, sự phong phú của lối sống dung hợp nhiều nền văn hóa, sức dốc trẻ trung của một đô thị đang phát triển từng ngày. Ngần ấy thứ tạo nên một Tây Đô không chỉ nổi tiếng là miền quê gạo trắng nước trong, mà còn rất nhiều điều thú vị đang chờ đợi sự khám phá của bạn. Địa danh Cần Thơ có lẽ bắt nguồn từ giai thoại về những tiếng đàn, lời thơ dẫn đưa trên sông trong những đêm trăng. Thuyền trưởng Cousteau thì gọi vùng đất này là quà tặng vĩ đại của dòng Mekong trên đường xuôi ra biển cả. Cảnh đẹp trù phú của khúc sông Hậu chảy qua Cần Thơ khiến nơi đây trở thành một địa điểm lý tưởng cho những chuyến du ngoạn bằng đường thủy. Dạo chơi bằng thuyền không chỉ mang lại cho bạn thú vui ngắm cảnh thiên nhiên thơ mộng, mà còn đưa bạn tới thăm một cảnh quan đặc sắc tiêu biểu cho văn minh sông rạch miền Hậu Giang, đó là chợ nổi trên sông. Như tên gọi của nó, chợ nổi là những cái chợ họp ngay trên mặt sông, nhộn nhịp người mua kẻ bán các loại hàng hóa, chủ yếu là nông sản. Ghe xuồng là phương tiện chuyên chở, đồng thời là những cửa hàng lưu động với cách chào hàng sinh động và độc đáo, là bẹo những mẫu sản vật trên ngọn sào dương cao. Ở chợ nổi, người ta giao hàng bằng cách áp mạng ghe xuồng vào cạnh nhau và chuyền tay tung hứng hàng hóa từ ghe này sang ghe khác. Cảnh tượng ngoạn mục và không khí náo nhiệt mang lại cho bạn những ấn tượng khó quên và giúp bạn khám phá nét đặc trưng của nếp sống thương hồ trên vùng sông nước Cần Thơ. Các tour tham quan chợ nổi Cái Răng, Phong Điền, Ngã Bảy là những tuyến du lịch nổi tiếng giàu bậc nhất ở châu thổ Cửu Long. Ở Cần Thơ, bạn có thể dùng xuồng ghe để đi khắp nơi, và những chuyến đi như thế sẽ dẫn bạn đến những khám phá ngày càng mới lạ. Bạn sẽ thấy rằng miệt vườn này vẫn còn một số khu thiên nhiên hoang dã, nơi trú ngụ của các quần thể động vật mà nhiều nhất là cò vạc. Đứng trước cảnh quan kỳ thú của vườn cò bằng lăng, bạn sẽ nhớ lại câu thành ngữ đất lành chim đậu. Ghé thăm vườn cây ăn trái nổi tiếng của Cần Thơ, bạn sẽ có dịp thưởng thức hương vị của các loại trái cây đặc sản sinh ra từ đất phù sa màu mỡ và bàn tay chuyên cần của người nông dân. Những khu vườn này không chỉ quyến rũ bạn bởi thiên nhiên tươi xanh, phong cảnh hữu tình, mà còn bởi nét chân chất, hùng hậu trong nếp sống bình dị của người dân miệt vườn, cho bạn cảm giác gần gũi, thân thiện như đang trở về quê hương của chính mình. Cần Thơ mang nét đẹp hiền hòa của một thành phố ven bờ sông Hậu. Tiêu biểu cho nét đẹp ấy là bến Ninh Kiều, một trong những bến sông tráng lệ nhất ở miền Tây Nam Bộ, với hàng liễu rủ ven sông và công viên xanh tươi mỹ miều. Ấy là chốn dạo chơi của nam thanh nữ tú và khách du lịch đến thăm đất Tây Đô. Chợ cổ Cần Thơ cũng tọa lạc ở ven sông, mặt trông ra đường Hàng Dừa là công trình kiến trúc đặc sắc có lịch sử hàng trăm năm, gắn với truyền thống văn hóa của vùng quê gạo trắng nước trong. Đây là nơi lý tưởng để bạn tìm mua những món quà lưu niệm được mang đến từ các làng nghề thủ công ở khắp vùng, với chất liệu độc đáo và nghệ thuật tạo hình vừa tinh tế vừa đa dạng. Chợ Cần Thơ cũng là chiếc tủ bày hàng thể hiện sự trù phú mà thiên nhiên đã hào phóng ban tặng cho người dân châu thổ Cửu Long, và kết quả của hàng trăm năm lao động sáng tạo để biến cõi hoang sơ thành miền đất
cây lành trái ngọt. Bến Ninh Kiều còn nổi tiếng với chợ hoa vào tháng chạp cuối năm âm lịch. Đó là lúc hàng trăm loại hoa kiển thi nhau khoe sắc đưa hương cùng với đất trời và con người đón mừng xuân mới. Sự khám phá mới tiếp tục mở ra, đưa bạn vào thế giới của Cần Thơ xưa, của văn hóa truyền thống. Ở đó có sự giao lưu giữa các dân tộc chung sống bên bờ sông Hậu từ thời Khẩn Quan, từ đó tạo thành bản sắc riêng của người dân Tây Đô trong lịch sử. Chiều đã tắt trên sông, bạn sẽ có dịp khám phá thêm vẻ đẹp của Tây Đô về đêm. Và nếu bạn có mặt ở đây vào những ngày lễ hội, bạn sẽ hòa mình vào đám đông, nô nức xem hoa đăng trên bến Ninh Kiều. Ánh đèn lung linh huyền ảo trên dòng nước phù sa và tiếng đàn tiếng ca dẫn đưa sẽ gợi lại cho bạn câu chuyện kể về Cầm Thi Giang, cội nguồn của tên gọi Cần Thơ.